Phần cài đặt thì cứ cắm khóa vào mới lại cho đĩa vào thôi. Cứ nào mà chả thế, nhà cái nào chả ra đấy đi ăn cơm. Đem đi là đem cái đĩa của mình đi thôi hả? Đĩa của nó ấy. Đem mỗi khóa của mình thôi. Không thì mình đem cái này đi. Đem cái này mình đem cái đĩa cái đi thôi. Đem cái đĩa này đi, đem khóa của mình, đem đĩa của mình đi. Để cái khóa mới với cái đĩa mới của nó lại. Sợ dữ liệu đéo được. Lại xong ở nhà xem mình xử lý nó như thế nào. Thôi để em sửa luôn. Đi là phải ngon lành, nó trục trặc và đấy mình không biết gì giờ. Bây giờ mình mở ra. Mình nhấn OK. Giờ mình vào mình tắt cái phần cái logo quảng cáo đi, đánh dấu ở đây. Nhấn OK. Đặt tên công ty. Nhấn OK. Và tiếp cái phần này nữa, đánh dấu ở đây. Muốn khởi động nó sẽ không lên cái đấy nữa. Cái hay đấy thì anh nhớ. Giờ bắt đầu vào phần này để chỉnh sửa cái profile này, chuyển nó sang tiếng Việt. Nhà mình đánh dấu sang như ở côn, nháy chuột phải vào đây. Phải nháy chuột phải thì mới nháy được. Giờ mình đổi tên cái này thành côn. Giờ mình chuyển sang phần này là mã nhựa của nó. Cái BR58 tức là khung cửa, mình thay vào đây. Cái CI32 là nẹp đối đầu. Cái này cũng là nẹp đối đầu. Bây giờ mình copy cho nhanh. Cái này là nối góc 135 độ. CP20 là nẹp nối. Mình chỉ sửa những cái thông dụng thôi, còn những cái không thông dụng không cần. CP2 là nẹp nối thông dụng này. Cái trong cái của mình có không có được sang đây à? Không sang nó không chạy. Mỗi khóa nó chỉ sử dụng trên một cái cơ sở dữ liệu thôi. DF80 là khung cửa trượt lớn này. FB4 là khung ô thoáng hệ 80 này. FR71 là cánh đảo chiều này. Hình như cửa sổ này hả? Cái này có áp dụng cửa lớn được không? Không. GB10 là nẹp kính này. GB11 cũng là nẹp kính. Copy. GB19 cũng là nẹp kính.
20 là nẹp kính, 25 là nẹp kính, 26/30, 26 là nẹp kính, 34 nẹp kính. Đây là tấm đặc biệt, tấm panel đặc biệt. chứ không phải TD150 đúng không? HF60 là khung trượt 2 giây. HF80 là khung trượt 3 giây. IL31 là nẹp bịt đầu, bịt cửa lùa. SF55 đó. IL32 này, nẹp bịt cửa lùa. 57 à? SF57, cái này ít dùng. IL36 này, nẹp bịt cửa lùa. SF66 à? SF66, IL46 này, nẹp bịt cửa lùa lớn này. F84 này, này là đố đảo chiều này. LP61 là lá chớp này. MF41 là thanh lắp lưới chống muỗi. Một cái này không biết nó lắp vào chống muỗi. Cái bên dưới cũng là lắp lưới chống muỗi. Cái này cũng là lắp lưới chống muỗi. Lắp lưới chống muỗi. Cũng là lắp lưới chống muỗi. PP100 này, tấm panel 10 cm. Tấm panel 15 cm. Nẹp lá chớp này. Nẹp lá chớp. E72 à, đố cửa này, hoặc cạnh. Đố động cũng là nói gì? Chứ đố động là nó được. Cánh cửa đi mở ra. Cánh cửa trượt nhỏ. Cánh cửa trượt. Chung. Chung. Cánh cửa trượt. Cánh cửa sổ lắp phụ kiện đa điểm. Cánh cửa đi trượt. Nẹp dán trang trí. Phần này là phần thép. Phần cái ST61. Lõi thép. Tất cả các steel reinforcement này là lõi thép hết. Nó chỉ khác nhau kích thước thôi.
cái ST61, cái này là đố động, cửa hai cánh. UP72 nó là cái P72 với ST72 nó giống nhau. ST72. Giờ xong, bây giờ mình nháy vào Save Profile, nháy Close, nháy Z, nháy Close. Rồi thì bắt đầu mình vào phần thiết kế, là nút này Add Project, đây là tên công trình, công trình A, địa chỉ, ô dưới là địa chỉ Móng Cái chẳng hạn, nháy vào Add, bắt đầu mình thiết kế, nháy vào nút vàng. Để mình làm phần vẽ với tí đâu ra biết rồi. Cửa đi này, một cánh này, mình thiết kế này. Trong này có 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cái thứ 3 và cái thứ 6 bỏ, không dùng đến. Vách xong rồi đến cửa sổ. Bây giờ mình làm cái cửa đi một cánh này, cửa đi một cánh chân hở này. Lưu ý cái chân này là chân hở nhé, chân có khung dưới là chân kín này. Này mình gấp sang, mình chọn Custom thì là mở ra, còn 60 inch swing thì là mở vào. Đây mình chọn cửa mở vào. Trong khi đó bản lề cũng phải tương ứng, bản lề bên trái và bên phải. Left là bên trái, right bên phải. Bây giờ mình chọn bản lề bên trái mở vào trong, nhấn vào add, nhấn vào add home. Nhập thông số. Giờ mình nhập số lượng 10 chiếc. Kích thước mình đánh vào đây cũng được, hoặc mình bỏ chỗ này cũng được, không sao cả. 800. Chiều cao là 2100. Đây là khu vực lắp đặt cửa phòng vệ sinh. Cái này mình thêm hoặc mình bỏ cũng được. Riêng cái phần này, cái hole wheel, lại hole wire 2 này, đây cửa phòng vệ sinh này. Xong nhảy đến add. Xong nháy vào add này. Không nháy vào cánh cửa, khi nào nó đen đi thì nó mới hiển thị được lên thông số. Nhập cái thông số ở trên lại là được. Đấy, bây giờ mình đánh vào đây là 800 này. Chiều cao là 2100 này. Cái này là chiều cao của đố cửa này, mình nhắm 900 này. Mình nháy vào Produce này. Mình nháy vào cái ô này H1, nháy vào Alpass. Chạy vào hơi chậm. Nó tính 10 cái cửa, cứ phải một cái. Đấy, nếu như thông số nó hiển thị ra cái này nhá, cái hình to nó không hiển thị đúng ấy. Bây giờ mình trở về thoát, mình vào phần basic info này, vào basic parameter này, mình chọn đây, mình thay cái dấu chấm bằng dấu phẩy, xóa đi, đánh dấu phẩy, nếu ok. Bây giờ mình lại quay vào, mình tìm lấy cái cửa đấy, nháy vào đây, nháy vào cái cửa này. Thì mình chọn vào đây H1. Cái này vẫn không đúng, mình phải sửa cả ở đây nữa này. 0,02. Đấy, thì nó mới ra. Hoặc là anh xóa cái đấy đi, anh vẽ cái khác thì nó sẽ tự nhớ rồi. Nó sẽ lên các thành phần gồm có khung cửa này, cánh cửa mở vào này,
UP7 cái này là SE72 đi. đấy, bây giờ mình muốn thay đổi cái úp 72 sang SE72 hoặc cái panel này từ PP100 sang PP150 mình phải quay trở về vào phần profile hardware này, profile info này, mình chọn đây, cái cửa đấy đang là 60 inch swing đúng không, 60 inch swing customer window thì mình nháy vào cái này, mình nháy vào, mở vào là nháy vào trong à, còn mở ra là nháy vào dưới này đúng không? 9 với 10 đây là mở vào. Mình nháy vào đây. Bây giờ mình thay cái thứ tự thứ nhất của nó là FL71. Đấy, bây giờ mình thay nó bằng thứ tự thứ hai này, mình thay nó bằng cái SE72. Tìm cái SE72 chưa có. Đây là cánh. Ôi, cái này là mình đang nhầm vào cái cửa, đang nhầm cửa sổ. Đây là Windows đây này, 60 inch screen customer door này, cái door là cửa lớn và cái window cửa sổ. Mình vào mình chọn lại. Bây giờ mình thay cái kia, cái đố này. Bây giờ là mình sẽ chọn xong mình nhớ sẵn ở đấy đi. Mình sẽ thay vào cái SE72, đố cửa này. UV72 với SE72 là nó cũng là một thanh giống nhau đấy à? Hình nó giống nhau, trọng lượng khác nhau một tí. SE72 này, PP100 thay bằng PP150 này. Cái CP2 có cho mặc định vào đấy được khi mà nó vẽ cái cửa mà nó có nối cái ghép đấy là từ cái này vào được không? Nháy vào xây này, trở về này. Mình đóng và tìm lại cái cửa đấy. Nhé vào đây. Đấy, thay đổi. Nó thay đổi này. Nó chuyển thành SE72 và PP150. Muốn thay cánh của cửa sổ cũng thế. Mình đang làm cánh nhỏ, mặc định nó là cánh nhỏ, mình muốn thay cánh to hơn thì mình lại đổi nó sang. Cái khung này thì nguyên rồi. Tức là đổi xong rồi mình phải nhớ thì là nó mới nhớ được đúng không? Đây là phần kính. Trở về bây giờ mình làm một cái cửa ghép này. Cửa lớn ghép. Cửa sổ này. Cửa sổ bây giờ em vẽ cái cửa sổ hai cánh mở giữa là một cánh lật ra cho anh cái. Cái đấy ở trong này làm gì có mẫu có sẵn đâu mà nói từ hôm qua rồi. Bây giờ nhưng mà mình làm ghép thôi cơ mà. Làm ghép với cửa sổ hai cái mở. Ghép thì anh cứ gấp theo thứ tự thôi, có cái gì đâu. Giống của thợ chí đấy. Bây giờ cái cửa này mới là cái cửa khó này. Chọn 60 fix Windows này, cho nó lên top này. Góc lên đây. Đến với cửa sổ này. Customer Windows này, góc nó sang này. Bây giờ chọn 60 Customer này. Chọn bản lề này.
left outside này, chọn bóp tầm này, xong rồi đến mình chọn đến cửa lớn hai cánh này, từ cửa lớn hai cánh này, đây là cái chân hở. Mình chọn cửa mở ra. Bây giờ mình đang nằm bên cạnh cái này thì mình phải chọn right này. Chọn khóa. Bây giờ chọn khóa cứ mở ra là được rồi, bởi vì nó là hai cánh. Nháy add này. Bây giờ mình lại quay trở về cái cửa sổ này, gấp tiếp một cái nữa. Chọn này, 60 customer window này. Chọn right này, của cái này thì phải là bên right. Bây giờ chọn right out đấy. Right outside. Nếu mà add này. Để mình nhảy vào add hole này. Nhập số lượng này, 1 chiếc này. Cái này kích thước tổng thể mình ghi lên này. 4.000 này. Cao là 2.800 này. Cái này ghi được cửa chính mặt tiền này. Mặt tiền tầng 2 này. Em phải add này. Rồi mình bắt đầu nhập kích thước. Nhập cái này trước. Cái này là 4.000 này. Chiều cao của cái này là 600 này. Đến cái cửa sổ, cái này mình để 1.000 này. Chiều cao mình để 1.500 này. Bên dưới mình để 500 này. Mình chuyển sang cái cửa này. Cái cửa này mình sẽ để là 2.000 này. 2.200. Cái này để 2.200 này. Chiều cao của cái này mình để 1.000 đi. Đến cái này, lưu ý cái này nhé, làm cho nó nhanh nhé. Cái này với cái bên này là giống nhau. Anh nháy vào cái này khi nó đen lên nó hiển thị cái thông số này, anh nháy vào copy này. Xong anh nháy sang cái này nó lại đen đến cửa thì anh nháy vào paste này. Đấy, thế là xong. Xong rồi nháy vào Pro. Produce này. Nháy vào H2 này. Bây giờ mình không muốn các cái thông số nó hiển thị linh tinh nên nó rối mắt. Đấy, quay trở lại mình chỉnh. Cái cửa này thì anh vẽ lên lại bình thường rồi, không phải làm là anh có làm. Nhưng phải trang trí làm sao cho nó đẹp. Chỉ có quay lại nháy nó vào cái cửa lớn này, xong rồi đưa cái chiều rộng của cái 2.000 này nó xuống chỗ bottom đấy là nó quay dưới là rồi. Đấy, giờ nó ra các cái thành phần. Đây là cắt V này. Cắt V này. Cắt V của cái ô thoáng trên đấy. Khung là BR58 này. Ở trong đấy mình lắp đa điểm mà nó là hiện nay là mình chỉnh cho đa điểm rồi đấy hả? Nhập kính này. Đủ các loại. Lên kính. Đây là kích thước của kính. Thế còn ví dụ trong bây giờ các mình cái trở về mình chỉnh các cái thông số này, bỏ cái này cho nó xuống dưới. Cái này mình cho sang bên trái đi, còn cái này bên phải được rồi. Bây giờ mình cho cái này cũng không cần cho nữa mà mình bỏ vào non đi, là cho đáy này. Cái này cho bên trái này. Cái này cho nó bên trái luôn này. Cái này cho sang đáy này. Cái này cho sang bên phải này. Các thông số này thì mình chỉ bố trí làm sao cho nó đẹp thôi, nó không ảnh hưởng gì cả. Nháy vào đây mình kiểm tra lại. Nhìn cho nó thoáng rồi. Còn cái này không hiển được CP2 thì những cái nẹp nối cho mình cứ bảo nó những cái hoa thị là fit CP2 là được. Đây là xong.
Ví dụ cái số nó không hiển thị hết nhé, anh chuyển về này, anh nháy vào nút bên dưới này, anh nháy vào đây này, hoặc anh đánh số 8 vào đây thì anh cho nó hiển thị lại, số của nó sẽ nhỏ đi, nó sẽ hiển thị hết, đúng không? Số 8 là chuẩn nhất. Để ở số 8 thôi. Ra. Sau đó mình muốn in ra mình phải nháy vào đây để xem, mình cân chỉnh trang kéo lên này một tí cho nó cao lên. Đó, cái này phải 2 trang mới hết, mình có thế mình in thôi. Chỉnh thì ấn vào đây à? Preview này, Đấy là chỉnh, là xem trước khi in. Mình nháy ở đây nó lên dấu cộng, mình nhấc lên này. Đấy. Mình nhấc xuống này, nhấc lên nhấc xuống được, sang trái sang phải luôn. sang trái sang phải. In thì ấn đấy là vào, phần in. In thì ấn vào máy in là xong. Nháy vào print này. Bây giờ cái phần mà ví dụ tổng các cái cửa mà ra nhập đơn giá phải ra bao nhiêu mét vuông đấy là ra từ từ, quay về rồi quay trở về trở hết ra ngoài, qua đến cái phần mà vẽ mẫu để cho khách xem này, rồi Windows Door Drawing này, nháy vào cái này nó đen đi này, cái này cũng đen đi này, nháy vào Design Drawing này, đấy, Grid này. Đấy. Mình xem nếu cái này nó lệch tí mình phải vào cái trang vẽ ra mình chỉnh nó và nó vào giữa. Đây là vẽ mẫu để cho khách xem, là phần vẽ mẫu. Rồi đến phần tính vẽ mẫu rồi là nhảy lên trên đây à? Vẽ mẫu là đây, Windows Door Drawing này, nháy bôi lên 2 cái, nháy vào đây, nháy vào Grid. Đấy, xong rồi in, đến nút in luôn. Thì mình thoát ra, mình trở về cái phần tính vật tư cho 2 cửa đấy. Nếu đây mình kiểm tra, cái này là cái thông số 3 ly để khi hàn nó ngót vào này. Đấy, những cái này thì mình để nguyên không cần chỉnh, mình chỉ kiểm tra xem có ai chỉnh vào đấy nó sẽ bị sai đi không. Mình nháy vào collect sai này. Nó sẽ liệt kê ra bằng này các loại, các mã, số lượng, kích thước. Vào cái này cái Hiền nó biết làm hết không? Biết. Và cái Optimer, cái này là để lên phương án cắt nhựa cẩn thận. Đấy, nó sẽ lên. Thứ nhất là cắt cái FR104 này, 2069 x 20 này, 742 x 20 này, 6.000 này, cắt 161 4 thanh này. 4 thanh. Đây là kế hoạch cắt nhựa. Đây là xuất ra để xuất kho, xuất vật tư này, để thủ kho xuất cho công nhân sản xuất. Cái phần vật tư đóng. Mình vào đến cái tính giá trị cửa này, Add này hả? Add area này, nháy vào matching size. Hai cái này nó giống nhau hả? Như nhau hả? Đấy, bây giờ hai loại cửa này có 11 mét. À đâu,
là có 11 cái cửa, tổng diện tích là 26,9 mét. Thế bây giờ mình nhập giá vào đây, nháy vào Project. Bây giờ mình nhập giá vào đây, cửa đi một cái mình nhập giá 1 triệu chẳng hạn. Cái bên dưới mình nhập 1.200.000. Anh ơi, xe nó về đây, đang về rồi. Về vã hải quan đấy. Đấy, mình nhập giá vào đây thì nó sẽ ra. Nhập giá đây. Cửa này mình nhập 800 chẳng hạn. Phòng nhập 1 triệu. Phòng nhập 1.200.000. Đấy, ok này. Đấy. Đã ra. Xong rồi ấn vào nút in. Đó, ra kết quả. Có nghĩa là bây giờ cứ lên cái này thì ấn cái bên này được, ở bên này cũng được, đúng không? Xong rồi ấn vào cái trên là mình nhập giá. Đấy. Còn nếu như muốn để đưa ra làm cái phụ kiện đấy, để mình thêm cái phần phụ kiện bằng tay theo thực tế ấy, mình nhấn vào nút này, export report. Trên là trên là mét vuông cửa, dưới là phụ kiện. Đấy là phụ kiện gồm có những cái gì này, phụ kiện này. Có những gì bản lề chữ A chẳng hạn, bằng bao nhiêu cái, 200 chẳng hạn, nhân với 20.000. Cái là số lượng, còn bên đây là tiền. Total là tiền đấy hả? Nhập vào đây. Total đây là tiền, đây là đơn giá này. Mình nhập phụ kiện, mình nhập vào ô nào thì được. Anh nghe rồi. Đêm nay bây giờ nhập hàng xong rồi, chỉ làm thủ tục hải quan trong đêm nay vào. Thì nếu không có gì